thì hôm nay đã cho anh em thấy rồi. Nên là chúng ta sử dụng mà chúng ta cứ ngâm như này á, là em kia ngâm không là cũng tốn điện à. Và một số anh em nói là cái máy độc ngâm không mà nóng cái dây luôn á, nóng cái dây điện luôn, chính là vì gì ạ? Là nó đang mang tải ở đây. Đấy. Nhưng mà cái điều bí mật đó, với con máy như này làm thế nào đấy để khi nào mà sử dụng nó mới đóng vào á thì có giải pháp anh em nhá. Chỉ khi nào hàn nó mới chạy thôi. Mình trong những cái video tới mình sẽ cố gắng làm cho em một cái sản phẩm để thiết kế cho cái con máy cơ này. Chỉ khi nào hàn thì nó mới đóng điện vào. Đó là cái hệ thống cảm biến dòng mình sẽ được gắn vô trong cái hệ thống này, để khi nào mà nó chúng ta chập cái que hàn vào hàn ấy thì cái máy nó mới đóng vô, chứ không phải nó chạy ngâm suốt như này. Làm gì có chuyện mà chúng ta cứ gì ạ? Chúng ta cứ mà mỗi lần là hàn á là chúng ta bật lên, mỗi lần hàn là bật lên này, hàn que hàn có một tí mà cái điện nó cứ chạy thế kia là quá tốn điện luôn, đúng không em? Quá tốn điện luôn. Suốt ngày bật tắt thế này thì nó quá là mệt luôn rồi. Thế là làm cách nào mà không bình thường không chạy thì nó tự tắt. Rồi thì cái điều này là cực kỳ quan trọng. Và bây giờ mình sẽ test cho anh em xem là ở cái chế độ hàn ấy thì là cái tải nó bao nhiêu nhá, cái tải nó bao nhiêu. Và bây giờ cameraman của mình sẽ đo vì trong quá trình mình hàn nhá, xem là cái dòng điện thực tế nó lên bao nhiêu. Bây giờ đang tắt và ở đây nó có hai cái chỉ số, mình cùng nhìn vào cái đồng hồ này luôn xem mà lên bao nhiêu. Cái đồng hồ này thì hơi mờ, cố gắng để zoom nó vào. Ok, và bây giờ mình sẽ tiến hành là mình sẽ test nhá, chạy hàn nhá. Cái này trong thời gian ngắn để chúng ta có thể quan sát được là nó sẽ lên cái ampere, cái dòng điện là nó lên được bao nhiêu. So sánh giữa hai cái với nhau nhá, so sánh giữa hai cái với nhau. Đương nhiên trong cùng một hệ giá trị đó chính là que hàn giống nhau thì nó phải giống nhau. Nó cho ra cái chỉ số thôi. Chúng ta có thể là sử dụng ở cái mức khác. Và hôm nay mình sẽ test cho anh em đây là cái cục sắt. Và chúng ta bật lên. Bật tải đã lên rồi đúng không em? Và bây giờ mình sẽ cho anh em một cái que hàn nhỏ thôi. Que hàn này có cái đường kính là 2,6 nhá. Và cái dòng hàn đang là 250A. Và anh em thấy là lên là bao nhiêu A nhỉ? Dòng hàn quá lớn luôn, nó thổi lủng cái này luôn. Mình sẽ chỉnh giảm tí. Em có nhìn kịp nó lên là bao nhiêu? Mình sẽ chỉnh về khoảng 150A nhé. Mình có quan sát được là dòng lên bao nhiêu. $80A đúng không? Chúng ta đã thấy được lên được giá trị là 80A đúng không ạ? Đấy là một que hàn mà chúng ta thấy là nó có cái que dung tích là 2,6 nhá. Nó cái loại mà nội địa của động cơ thì nó quá khỏe luôn. Ok, và bây giờ mình sẽ test với con máy thứ hai nhá. Rồi, bây giờ mình sẽ chạy một đường hàn nhá. Thực tế là trong quá trình chạy thì mình thấy là cái con này chạy là nó sẽ có được cái dòng hàn nó nhẹ hơn, nó không nổ lục bục và nó sẽ rất đều hơn. Và chúng ta thấy được cái dòng hàn của nó chưa ạ? Mình đang chạy que hàn 3 ly 2 nhá. Ok, chúng ta thấy rõ được cái 24A đúng không ạ? Và một con thì chúng ta chạy là đốt que hàn có kích thước giống nhau. Và đây là cái xỉ hàn. Chúng ta thấy là cái xỉ hàn của nó, em quay sang chất lượng cái mối hàn đây. Và hôm nay mình sẽ đo luôn cho anh em một cái điều này. Chưa anh em, chưa cái chỗ nào mà nó test cho anh em xem đó là cái dòng hàn mà dòng hàn thực tế, cái dòng DC của nó là bao nhiêu nhá. Ở đây mình sẽ có hai cái. Đây là cái mối hàn mình vừa mới chạy, mối hàn vừa chạy bằng mối hàn điện tử này. Đây là cái mối hàn đây. Đấy. Về cái độ mạnh, về cái độ cái dòng hàn của nó thì theo mình á thì là cái dòng hàn với cái mối hàn như này nó chưa được là 250A nhá. Chưa được 250A, đấy là cái thông số của nhà sản xuất thôi, chứ nó không được ý. Còn cái thể loại mà máy cơ này này anh em nhìn này, nó chỉ có đóng cả cục luôn như này. Đấy, rất là khiếp hồn luôn. Đó. Bây giờ sẽ thử cho anh em xem. Cái mà cực kỳ quan trọng ở đây đó chính là cái dòng hàn của loại này sẽ đo là điện xoay chiều nhá. Chúng ta lên bao nhiêu A nhá. 182A anh em nhé. 182A. Đây. Rồi. Lại nhảy CB nữa rồi. Rồi, còn bây giờ cái này thì sao? Chúng ta để cho maximum này. Test luôn cho anh em thấy được là cái mức tiêu thụ của nó là bao nhiêu. Cái test cho anh em xem này.
Nó lên được bao nhiêu đây ạ? 132 ampe anh em nhé. Nó lên là 132A. Cho dù chúng ta chỉnh maximum rồi. 130A. 130A. À rồi, ok nhá. Đây là một cái cực kỳ là quan trọng này, cho thấy này. Chưa ai nói với anh em, và hôm nay mình nói với anh em luôn này. Với cái dòng hàn điện tử này, chúng ta nhìn ở đây là 250 thì nó không ra được 250 nha anh em nhá. Nó chỉ ra được 150 thôi. Còn con kia mà tôi để 150 thì nó lên tận được bao nhiêu ạ? Lên được tận cả 160A. Chính vì cái dòng máy cơ kia nó quá khỏe luôn. Nó quá khỏe luôn như vậy. Đó. Và cái dòng điện ở đây thì nó chỉ rơi vào tổng 20 mấy ampe thôi. Đấy, nên là chúng ta thấy là con máy kia thì ăn dòng quá kinh khủng. Ăn dòng quá kinh khủng. Và rất là tốn điện luôn anh em ạ. Nó gấp 3 đến gấp 4 lần cái con máy bên này luôn. 80 mấy ampe mà. Cái bảng so sánh nhá, hiện tại bây giờ mình không nhớ được hết tất cả thông số. Nhưng mà anh em sẽ xem cái bảng so sánh và xem cho cái bản mô tả, mình sẽ có kết quả cho anh em để em thấy được. Còn nói về cái dòng hàn ấy, là tại sao anh em vẫn sướng hàn nếu công trình, chúng ta sướng hàn cái con này như này. Tại vì sao ạ? Nó có cái dòng hàn cực kỳ là khỏe luôn. Nó lúc nào nó cũng, cái dòng hàn của nó thì lúc nào nó cũng lại cả lớn hơn cả cái dòng hàn mà chúng ta điều chỉnh ở kia, đúng không? Đây. Đó. Và đây là chất lượng mối hàn. Chất lượng mối hàn. Chất lượng mối hàn. Đấy, đây là chất lượng mối hàn. Thì cái mối hàn của cái loại này á, con 250 này á, là nó hàn que hàn 3 ly 2 nó do là cái này. Nên là chúng ta hàn ở que hàn 2 ly 6 ấy, thì nó phù hợp hơn. 3 ly 2 nó ú lên như này anh em này. Nó ú lên này. Đấy, nó còn phụ thuộc vào kỹ thuật hàn nữa thôi. Cái hàn của mình á, thì nó không phải là thợ chuyên nên là mối hàn nó không phải đẹp lắm. Nhưng mà thấy là hàn que hàn 3 ly 2 thì nó ú ra như này. Còn cái con kia ấy, thì nó rớt, nó ăn âm rất sâu rồi này. Đây là cái biểu hiện của cái sự là cái dòng hàn nó chưa có đủ 250A, nó chỉ hơn 100A thôi. Đấy, 150 thôi. Còn nếu mà chúng ta chạy 3 ly 2 ấy, 12 2 ly 6 thì nó sẽ ra được cái chất lượng nó quá ok. Con này không phải bàn về cái dòng hàn nữa rồi. Đấy. Hiện nay sẽ test thử cho anh em xem luôn cái hàn ở cái chế độ 3 ly 2 nhé. Hôm nay nói hơi nhiều, nhưng mà trong cái video này chắc chắn là sẽ có rất nhiều cái giá trị cho anh em xem. Anh em nói 250 có phải thực là 250 không? Nếu không có thiết bị đo thì chúng ta sẽ không thể phát hiện ra được những cái vấn đề này nhé. Rồi bây giờ mình sẽ chạy lại cho anh em xem một cái nếu mà hàn như nào, và cuối cùng tổng hợp là anh em sử dụng cái máy hàn nào trong cái điều kiện sử dụng cái nhu cầu sử dụng của mình ấy. Đấy, bây giờ mình sẽ chạy 3 ly 2 nhá. 2 ly 6 nhá. Cái bề mặt của mình ở đây là nó không được bằng phẳng, chính vì thế mà mình thấy là cái mối hàn của mình nó không được tiếp xúc đều nhé. Ok. 2 ly 6 thì chúng ta thấy là cái dòng rất là ngọt với cái dòng hàn 150A. Thì mình có một cái lời khuyên như thế này anh em này. Trong trường hợp chúng ta hàn với những cái sắt mỏng, ví dụ như là hàn tôn, hàn sắt hộp, hàn những cái mối hàn nó có cái sắt mỏng ấy, hàn que hàn 2 ly 6 thì anh em sử dụng con máy hàn điện tử mà công suất như này. Đây là con máy hàn nhá, xuất xứ từ Trung Quốc và giá thành của nó mình thấy khá phù hợp để sử dụng. Hiện tại ở xưởng của mình thì đang sử dụng que hàn 2 ly 6 rất là nhiều, và mình thấy là nó sẽ đáp ứng được nhu cầu sử dụng của mình. Nhỏ gọn, mang đi bất kỳ nơi nào. Đặc biệt là tiết kiệm nhiên liệu, tiết kiệm về điện. Trong quá trình sử dụng không tải chạy như này thôi, nó chỉ rơi vào khoảng mấy chục watt thôi. Còn con máy kia ấy, lúc nào mà chúng ta sử dụng cái chúng ta hàn ấy thì cái dòng hàn nó sẽ tăng lên gấp 3. Còn không sử dụng á thì nó lên đến cả 30 mấy ampe thôi. Rồi. Và bây giờ cái con máy hàn cơ này á là mình sẽ hàn với cái công suất lớn và chúng ta hàn liên tục, và chúng ta sẽ hàn với những que hàn dày, que hàn lớn nhá. Ví dụ như là que hàn 3 ly 2, 6 ly hoặc là que hàn 5 ly gì đấy thì chúng ta sử dụng những con như này. Tuy nhiên chúng ta sử dụng điện. Với một cái nhược điểm là nó sẽ rất là tốn điện khi mà chúng ta chạy ở chế độ không tải. Thế thì mình sẽ khắc phục, theo mình thì mình sẽ khắc phục bằng cách mình sẽ lắp cảm biến dòng vào và nó sẽ đóng nguồn, chứ nó chỉ đóng nguồn khi mà chúng ta hàn thôi, để cách ly ra, không có tốn điện lãng phí. Tốn điện lãng phí nhá. Nếu mà xưởng chúng ta mà có nhiều con máy như này thì cực kỳ là tốn điện luôn. Đó. Và anh em hãy theo dõi video để video sau á mình sẽ làm cho anh em một cái cảm biến dòng để chúng ta gắn vào trong cái mạch này. Đấy, nó có chi phí khoảng trên dưới 1 triệu rồi đó, bao gồm cảm biến và các hệ thống thì mình chưa lên nữa, nhưng mình dự đoán cái chi phí nó khoảng trong cái phần đó để chúng ta có thể là tiết kiệm được
rất nhiều tiền điện ở cái con máy này. Ok, và cái video ngày hôm nay thì kết thúc ở đây. Khá là lâu rồi và cũng hơi nóng máy rồi. Thế thì sẽ hẹn gặp lại anh em ở những video tới nhá. Anh em thấy cái video này nó hữu ích và có giá trị với anh em thì hãy like cho mình một cái để ủng hộ kênh, cũng như là sẽ làm những cái nội dung tiếp theo. Anh em muốn bên mình sẽ làm cái nội dung gì thì anh em hãy để lại cái phần comment bên dưới nhá. Và bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo. Bye bye.